Xin chào các bạn, chúng tôi là Cây Tốt TV. Hôm nay chúng mình sẽ cùng tìm hiểu về chi phí sinh hoạt ở Seoul nhé. Cũng giống như các nước khác, ở Hàn Quốc cũng có sự khác biệt về vật giá giữa thành phố và địa phương. Hôm nay chúng mình sẽ cho các bạn biết thông tin về các vấn đề liên quan đến cuộc sống ở Seoul theo các thứ tự sau. Đầu tiên là về quần áo, tiếp theo là ẩm thực, sau đó đến chỗ ở, các đồ dùng cần thiết cho sinh hoạt và một số các vấn đề khác. Và ở cuối video các bạn có thể biết được một tháng các bạn sẽ tốn bao nhiêu tiền sinh hoạt phí khi sống tại Seoul, Hàn Quốc nhé. Thông tin ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn chủ yếu là dành cho những bạn học sinh muốn học tập ở Seoul đắt đỏ nhưng kinh phí lại eo hẹp. Dưới đây đều là những phần mình tập hợp để các bạn có thể sử dụng một cách rẻ và tiết kiệm hơn. Chúng mình cùng nhau tìm hiểu nhé! Trước khi nói về quần áo thì mình xin chia sẻ rằng Hàn Quốc là đất nước được phân biệt rõ ràng 4 mùa. Tùy theo mùa mà nhiệt độ có sự chênh lệch từ âm 10 độ C đến 35 độ C, nên quần áo mùa đông sẽ đắt và quần áo mùa hè có phần rẻ hơn. Các bạn có thể mua quần áo từ các cửa hàng chuyên bán quần áo, chợ hoặc những siêu thị cỡ lớn. Các bạn sinh viên thì chủ yếu mua quần áo ở các cửa hàng chuyên bán quần áo và đương nhiên là các nhãn hiệu nổi tiếng sẽ đắt đỏ hơn nhiều. Ở những khu phố sầm uất gần các trường đại học, quần áo thương hiệu thường rất nhiều. Các bạn có thể mua quần bò và áo sơ mi với giá khoảng từ 20.000 đến 30.000 won, khoảng 18 đến 27 đô. Một số cách để mua quần áo rẻ đó là: thứ nhất là mua khi các hãng giảm giá, thứ hai là mua tại cửa hàng giảm giá hàng ngày. Ở những cửa hàng này chủ yếu giả giá rồi bán các sản phẩm từ những năm trước. Thứ ba là mua ở chợ Nam Daemun hoặc Đông Daemun. Mình xin giới thiệu cho các bạn một tip nhỏ là nếu mua quần áo vào những dịp giảm giá của các thương hiệu thì giá rất phải chăng và chất lượng cũng rất tốt. Một số thương hiệu có thể kể đến như NC Outlet, Uniqlo. Vấn đề thứ hai mình sẽ nói về chi phí ăn uống. Các sinh viên Hàn Quốc chủ yếu sử dụng nhà ăn trong trường hoặc trong ký túc xá. Ở ký túc xá nếu muốn ăn thì các bạn phải đăng ký trước. Một ngày ăn một bữa hoặc một ngày 2 bữa. Giá cả thì mỗi trường khác nhau nhưng bình quân mỗi bữa khoảng 3.000 đến 3.500 won, tương ứng khoảng 2,7 đến 3,2 đô. Tuy giá rẻ nhưng mà đồ ăn cũng không được ngon lắm. Nhà ăn trong trường học có giá dao động khoảng từ 5.000 won đến 7.000 won, tương ứng với khoảng 4,5 đến 6,3 đô. Cách tốt nhất để có thể ăn với giá rẻ nhất là mua nguyên liệu ở siêu thị hay chợ và trực tiếp nấu ăn. Tuy nhiên hầu hết các ký túc xá ở trường học đều cấm nấu ăn vì sợ hỏa hoạn, nên nếu muốn trực tiếp nấu ăn thì các bạn sẽ phải thuê phòng trọ bên ngoài như ở Gosiwon hoặc Unrum. Giá của hai loại phòng này một lát nữa mình sẽ nói cho các bạn biết nha. Ở Seoul, giá cả nguyên liệu ở chợ và siêu thị tùy theo khu vực mà cũng có sự chênh lệch nhiều. Vì có quá nhiều các sản phẩm nên mình sẽ cho các bạn biết giá của một vài sản phẩm nhé. Nếu các bạn mua mì ở trong siêu thị thì khoảng 800 won, còn nếu ăn ở trong quán ăn thì khoảng 3.000 won. Kim bắp một cái khoảng 2.000 won đến 3.000 won. Bánh gạo cay thì khoảng 3.000 won đến 4.000 won. Nếu các bạn đi chợ truyền thống thì có thể ăn các món ăn này rẻ hơn. Giá gạo ở siêu thị khoảng 3.000 won đến 4.000 won 1 kg. Thịt bò thì rất đắt, 100g khoảng 10.000 won nên các bạn học sinh khó có thể ăn thường xuyên được. Thịt lợn 1 kg giá khoảng 7.000 đến 8.000 won. Thịt gà 1 kg khoảng 6.000 won. Nếu bạn muốn mua rau ăn cùng thịt nướng thì chỉ cần mua khoảng 2.000 đến 3.000 won là đủ cho 2-3 người ăn rồi. Và nhà ở Hàn Quốc thông thường người ta dùng nước máy để ăn và uống vì nước ở đây rất sạch nên cứ dùng mà không cần phải máy lọc. Sau đây mình sẽ chia sẻ cho các bạn biết về vấn đề nhà ở tại Seoul nhé. Đối với các học sinh Hàn Quốc, những học sinh đến từ các địa phương đều đang ở ký túc xá của trường, Unrum hoặc của Siwon. Một số sinh viên dư giả có thể ở chung cư hay Hasukchip nhưng sẽ phải đặt cọc và chi phí hàng tháng cũng tốn nhiều. Phí ký túc xá của trường nếu không bao gồm tiền ăn thì khoảng 300.000 đến 400.000 won, khoảng 270 đô đến 360 đô. Những nguồn room mà phải đặt cọc nhiều thì giá phòng sẽ rẻ hơn, còn những phòng mà không phải đặt cọc tiền nhà thì khoảng từ 500.000 won, tương đương 460 đô một tháng. Vì giá khá đắt nên các du học sinh thường ở cùng bạn. Của Siwon giá từ 200.000 đến 300.000 won nhưng phòng rất nhỏ.
Thông thường, các du học sinh đến Hàn Quốc thường sử dụng ký túc xá ở trường trong 6 tháng hoặc 1 năm đầu, sau đó tìm một phòng trọ và sinh hoạt chung với bạn. Phương tiện giao thông đại chúng gồm có tàu điện ngầm, xe buýt và taxi. Ở Seoul, tàu điện ngầm được rất nhiều người sử dụng và rất phức tạp, dù là người Hàn Quốc. Nhưng nếu ở các địa phương lên, nếu không biết rõ thì việc đi tàu điện ngầm cũng khó. Nếu các bạn học được một chút tiếng Hàn thì có thể cài đặt Kakao Maps giống như Google Maps thì có thể sử dụng tàu điện ngầm một cách dễ dàng hơn. Kakao Maps là một ứng dụng cần thiết bởi vì trên đây có các tuyến đường của tàu điện ngầm, xe buýt và có hầu hết tất cả các tòa nhà. Và nếu bạn mua thẻ giao thông ở các cửa hàng tiện ích thì khi đi tàu điện ngầm hay xe buýt bạn cũng có thể sử dụng một cách tiện lợi. Nếu sử dụng thẻ giao thông thì khi đổi từ tàu điện ngầm sang xe buýt bạn sẽ được miễn phí. Ngoài những vấn đề trên, chúng mình cùng nhìn vào bảng sau, mình sẽ giải thích thêm về các phần khác nữa nhé. Phí tàu điện ngầm cơ bản nếu trong 10 km là 1.250 won, từ 10 km đến 50 km thì cứ 5 km lại tăng 100 won, nếu hơn 50 km thì 8 km lại tăng 100 won. Phí xe buýt là 1.200 won, dù bạn có đi quãng đường bao xa chăng nữa. Tất nhiên điều này chỉ áp dụng đối với các tuyến trong nội thành. Số xe buýt và bến cuối đều khác nhau và thường mất khoảng 2 tiếng để đi đến điểm cuối cùng. Khi các bạn có thời gian thì hãy sử dụng xe buýt và các bạn có thể đi city tour một cách tiết kiệm. Khi đi taxi, giá tiền sẽ bắt đầu tính từ 3.800 won cho 2 km đầu. Sau đó giá tiền sẽ được tính bởi quãng đường và thời gian đi. Vì nó quá đắt nên dù là người Hàn Quốc, nếu không phải là những tình huống khẩn cấp hay đêm muộn thì sẽ không đi taxi. Khi đi đến những địa phương hay những nơi xa thì thường sử dụng KTX hay xe buýt cao tốc. Nếu đi KTX từ Seoul đến Busan 400 km thì mất khoảng 2 tiếng 45 phút và chi phí khoảng trên dưới 60.000 won. Các rạp chiếu phim lớn gồm có CGV, Megabox và Lotte Cinema. Với tiêu chuẩn CGV thì giá cả buổi sáng, chiều và đêm là khác nhau. Giá bình quân khoảng 9.000 won, phim 3D thì đắt hơn từ 2.000 đến 3.000 won. Giá cà phê thương hiệu nổi tiếng như Starbucks, Anglo in Us một ly có giá khoảng 4.000 đến 6.000 won. Nếu mang về thì khoảng 2.000 đến 2.500 won. Các tiệm cà phê trong trường có giá khoảng 3.000 đến 4.000 won một ly. Loại rẻ nhất là cà phê ở máy bán hàng tự động, một ly có khoảng 300-400 won. Ở trong tòa nhà của trường cũng có và ở những tòa nhà tương đối lớn thì đều có máy bán cà phê tự động. Về giá xăng gasoline là 1.400 won một lít, giá của xăng diesel là 1.280 won một lít. Ở Hàn Quốc, xe máy đa phần sử dụng như là một phương tiện để giao hàng và không có xe ôm giống như ở Việt Nam các bạn nhé. Nhắc đến xe máy, mình sẽ chia sẻ cho các bạn biết một thông tin hay, đó là ở Hàn Quốc, văn hóa giao hàng được coi là phát triển nhất trên thế giới. Bạn có thể gọi giao hàng từ bất cứ nơi nào, ngoại trừ ở trong núi hoặc là đảo. Đối với những đồ vật cần thiết cho cuộc sống sinh hoạt, nếu đến Daiso mua thì sẽ có nhiều đồ rẻ và tốt, chỉ ở mức 1.000 đến 2.000 won. Tóm lại, chúng mình cùng nhìn vào biểu đồ và mình sẽ giải thích cho các bạn xem khi ở Seoul mỗi tháng chi phí sinh hoạt là bao nhiêu nhé. Trước tiên về quần áo, do nhu cầu mua của mỗi người khác nhau, giá cả cũng khác nên mình sẽ loại trừ nhé. Về thức ăn, nếu theo tiêu chuẩn của nhà ăn trong trường đại học, một ngày ăn 2 bữa, mỗi bữa khoảng 4.000 won thì một tháng bạn sẽ mất khoảng 240.000 won tiền ăn. Chi phí nhà ở, nếu bạn ở Wonrum, khu vực Sinchon gần Hongdae ở phòng 2 người, chi phí một người sẽ khoảng 220.000 won, không bao gồm tiền đặt cọc. Tiền đặt cọc sẽ khác nhau tùy theo vị trí, khu vực và theo diện tích phòng. Nếu tiền đặt cọc lớn từ 5 triệu đến 10 triệu won thì bạn có thể thuê nhà với giá rẻ hơn. Ngoài các chi phí trên còn các chi phí khác như phí quản lý tháng cho Wonrum là 50.000 won, tiền điện thông thường sẽ khoảng 20.000 won, trừ mùa hè và mùa đông. Vào hai mùa này các bạn sẽ dùng nhiều điều hòa và sưởi. Cước phí điện thoại và Internet ở nhà khoảng từ 50.000 won trở lên tùy theo mức độ sử dụng. Và nếu tính cả các đồ dùng cần thiết cho cuộc sống như dầu gội, xà phòng, đồ cá nhân khoảng 50.000 won nữa thì một tháng bạn sẽ mất khoảng 630.000 won, khoảng 570 đô tiền sinh hoạt. Số tiền này mình chỉ tính những chi phí tối thiểu cần thiết trong cuộc sống chứ không bao gồm học phí, tiền sách vở và các chi phí cá nhân khác như tiền đi chơi. Các bạn hãy tham khảo nhé. Trong nội dung trên nếu có phần nào thiếu sót hoặc có gì thắc mắc cần giải đáp thêm thì các bạn hãy để lại comment hoặc gửi email cho chúng mình sẽ trả lời thật chi tiết.
Lần sau chúng mình sẽ quay lại với những nội dung hấp dẫn hơn. Các bạn đừng quên like video và nhấn theo dõi kênh thông tin của chúng mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.